Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Mỗi ngày tôi Thu Ý đều bám lấy ảnh đế thẩm mục gọi là chồng. Dùng đủ mọi chiêu trò chui vào chăn anh ấy xin một nụ hôn. Tôi cứ bám lấy anh ấy hết lần này đến lần khác. Đến khi chân run lẩy bẩy. Sau đó tôi khôi phục trí nhớ. Hóa ra tôi bị tai nạn xe nên đầu óc bị tổn thương. Nhâm thẩm mục. Là chồng tôi. Số trời an bài mà. Thẩm mục là kẻ thù không đội trời chung của tôi. Còn là bạn trai qua mạng giấu mặt năm xưa của tôi. Tôi lập tức muốn bỏ chạy. Đè xuống trước mặt hàng triệu fan trong livestream. Anh vén vạt áo tôi, ôm lấy eo tôi và bóp. Giọng nguy hiểm và dính chặt. Vợ à, em chê anh rồi không cần anh nữa sao? Không phải anh trai à, tôi rút kim truyền trên mu bàn tay. Máy theo dõi vang lên tiếng kêu chói tai. Cuối hành lang vang lên tiếng y tá hoảng hốt. Bệnh nhân giường 32 Thu Ý chạy rồi. Cậu ta vừa tỉnh dậy đã nói phải đi tìm chồng. Là nam thần lưu lượng đỉnh cao đó sao? Mau bắt lại. Quản lý của cậu ta đã đưa rất nhiều tiền. Dặn phải trông chừng cậu ta. Không cho cậu ta phát điên. Đi tìm chồng mình thì sao gọi là phát điên? Không có chồng thì không hiểu được đâu. Tôi chạy ra khỏi bệnh viện mới phát hiện không mang theo chìa khóa xe. Trang đặt xe trên điện thoại đã xếp đến ngoài 100. Thế là tôi dứt khoát chạy thẳng một mạch về nhà. Nhưng đứng trước cửa nhà, tôi nhập mã thế nào cũng không mở được cửa. Xem ra chồng tôi thật sự giận rồi. Không đến bệnh viện thăm tôi. Cũng không cho tôi vào nhà. Không được chồng của mình thì phải tự mình dỗ. Tôi lấy điện thoại ra. Liếc một cái đã thấy ngay liên hệ ghim đầu. Tôi gọi qua đó. S là viết tắt của đỉnh cấp. B là viết tắt của bảo bối. Tôi biết mà, tình cảm giữa tôi và chồng tôi rất tốt. Ghi chú của anh ấy là đỉnh cấp bảo bối. Điện thoại của đỉnh cấp bảo bối reo rất lâu. Mới có người nghe máy. Tôi cố tình làm nũng đáng thương nói chồng ơi. Em đang ở trước cửa nhà mình. Nhưng không vào được. Em đói lắm mệt lắm. Chồng mau về ôm em một cái được không? Em bị tai nạn xe. Đau lắm cần chồng xoa xoa mới khỏi. Điện thoại bị cúp máy ngay lập tức. Điều tôi không biết là lúc đó Thẩm Mục đang tham gia một chương trình thực tế. Cuộc gọi của tôi bị phát sóng toàn mạng. Thẩm Mục mặt đen như đá nắm chặt điện thoại trong tay. Như thể muốn bóp nát điện thoại. Các khách mời ngồi cùng hàng với ảnh đế thẩm. Không ai dám lên tiếng. Nhưng ai cũng tò mò. Từng người vươn cổ ra. Nhìn về phía điện thoại của ảnh đế thẩm. Dù sao thì bọn họ vừa rồi đều nghe thấy. Trong điện thoại gọi ảnh đế thẩm là chồng. Chính là giọng của nữ thần lưu lượng đỉnh cấp Thu Ý. Dạo gần đây ai ai cũng biết. Cậu ấy nhờ giọng hát đặc biệt. Quét sạch các giải thưởng lễ hội âm nhạc trong năm qua. Bài hát của cậu ấy đã đến mức ai cũng có thể ngân nga vài câu. Giống như phim của ảnh đế thẩm. Ai ai cũng từng xem qua. Nhưng chuyện Thu Ý và Thẩm Mục là kẻ thù. Cả mạng đều biết. Vậy mà trong cuộc gọi vừa rồi lại gọi là chồng. Chẳng lẽ hai người họ có bí mật gì giấu mọi người? Hay kẻ thù chỉ là vẻ ngoài? Mọi người đồng loạt nhìn về phía MC. Từng người lặng lẽ ra hiệu bảo MC hỏi thử xem. MC là một thanh niên ngây thơ. Nghe không rõ lắm. Người vừa gọi ảnh đế thẩm là chồng là ai? Chỉ nghe được là giọng nữ. Ảnh đế thẩm bao năm qua chưa từng có bất kỳ tin đồn nào. Hóa ra là phá tủ bước ra luôn rồi. Nếu chuyện này bùng nổ trong show, thì chương trình này chắc chắn sẽ lên hot search ngay. Nghĩ vậy MC lập tức dí micro vào miệng ảnh đế thẩm. Ảnh đế thẩm xin hỏi vừa rồi người gọi anh là ai vậy? Xin hỏi người đó là người yêu của anh sao? Anh chưa từng công khai người yêu. Người đó là ai vậy? Có thể chia sẻ với mọi người không? Anh có người yêu rồi. Vậy còn tham gia chương trình hẹn hò là ý gì? Cô ấy trông thế nào? Cao bao nhiêu là ai vậy? Có phải người trong giới không? Miệng của MC như chút đậu, nói ào ào không ngừng. Các khách mời xung quanh đều nhìn cậu ta với ánh mắt kính nể. Đúng là MC mới ra trường có khác, gan quá. Cái gì cũng dám hỏi. Khi mọi người đang chờ Thẩm Mục trả lời, thì thấy sắc mặt Thẩm Mục lạnh đi. Lập tức rời khỏi trường quay. Anh vừa bước ra khỏi cửa, đã thấy người quản lý Chu Nguyên Bảo nhảy nhót đến gần. Thẩm Mục ơi, vừa rồi chuyện gì vậy? Hot search nổ hết rồi. Anh với Thu Ý không phải kẻ thù sao? Sao cậu ta lại gọi điện gọi anh là chồng? Hai người thật sự giấu em chuyện gì à? Thẩm Mục bóp điện thoại từng chữ từng chữ. Thu Ý đầu óc có bệnh. Thu Ý đúng là đầu óc có bệnh. Giờ cậu ta đang ngồi xổm trước cửa nhà anh khóc đó. Làm sao giờ có cần tìm người xử cậu ta không? Chu Nguyên Bảo vừa nói, vừa đưa điện thoại trong tay cho Thẩm Mục xem. Trên điện thoại chính là hình ảnh camera trước cửa nhà Thẩm Mục. Trong hình Thu Ý ôm lấy chính mình. Tựa người đầy đáng thương trước cửa nhà anh khóc. Đôi mắt đào hoa xinh đẹp sưng đỏ lên. Nhóc này ngày càng đẹp ra.
Nhưng lời Thẩm Mục nói lại là đáng chết. Thu Ý đến nhà tôi khóc tăng hả? Đây lại là chiêu tra tấn mới của cậu ta hả? Này anh Thẩm đừng đi mà. Vẫn đang quay chương trình đấy. Bỏ đi là phải đền tiền vi phạm hợp đồng đó. Phí vi phạm hợp đồng rất đắt đấy. Tôi ngồi xổm trước cửa nhà đếm lá hoa hồng tường vi. Đếm đến chiếc thứ 438. Cuối cùng cũng đợi được chiếc Maybach của Thẩm Mục xuất hiện. Khoảnh khắc cửa sau mở ra. Tôi lập tức bật dậy. Nhào vào lòng anh ấy, ôm chặt lấy anh. Chồng ơi sao anh lại lạnh nhạt như vậy? Có phải anh không yêu em nữa rồi không? Không sao đâu. Em siêu yêu anh luôn. Tôi phát hiện toàn thân Thẩm Mục cứng đờ. Vẻ mặt như thấy ma. Anh ấy muốn đẩy tôi ra. Tôi lập tức nhấc chân lên. Hai chân kẹp lấy eo anh. Hai tay ôm lấy cổ anh. Chồng giận rồi. Dỗ dỗ là được mà. Dỗ dỗ thì anh sẽ thơm em thôi. Trên mắt kính bạc của anh lóe lên một tia chớp. Tôi nhìn thấy hình ảnh phản chiếu trong đồng tử anh. Trán tôi quấn băng thấm máu. Tay trái còn đeo vòng tay bệnh viện chống thất lạc. Không buông ra tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Hu hu chồng không yêu em nữa rồi. Yết hầu Thẩm Mục chuyển động lên xuống. Như đang cố kìm nén điều gì đó. Nhưng cuối cùng anh ấy vẫn đẩy tôi ra. Tôi ngã xuống mặt đất ướt sũng nước mưa. Cả người ướt đẫm. Đôi giày da thủ công ý của anh ấy cán lên đầu ngón tay tôi đang chống đất. Giọng nói lạnh lùng. Đồ điên xông vào nhà người khác. Ngón tay bị dẫm đau điếng. Tôi lảo đảo đứng dậy định kéo lấy anh. Nhưng chân anh dài quá. Bước vài bước lớn là đã đi vào nhà. May mà thân thủ tôi nhanh nhẹn. Kịp chạy vào nhà trước khi cửa đóng lại. Tôi co người trên sàn đá cẩm thạch ở tiền sảnh. Nhìn anh ấy gọi 110 báo cảnh sát. Chồng ơi sao anh lại giận? Sao anh lại không thèm để ý đến em? Chiếc nhẫn cầu hôn anh tặng em không vứt đâu. Em đã nuốt nó vào bụng rồi. Tôi kéo áo bệnh nhân ra. Lộ ra vết sẹo mổ dưới xương sườn. Lúc lấy ra bác sĩ nói suýt chút nữa cắt trúng động mạch. Em suýt chút nữa là chết rồi. Suýt chút nữa là không được gặp lại chồng rồi. Lúc nói chuyện tôi còn ngẩng cao cằm. Góc nghiêng 40 độ nhìn anh. Đảm bảo anh có thể thấy giọt nước mắt trong mắt tôi. Thấy dáng vẻ đáng thương của tôi. Rồi thấy thương tôi mà ôm tôi. Tôi nhìn thấy ngón tay cái anh đặt trên nút gọi 110. Đột nhiên siết chặt lại. Còn bước về phía tôi. Đứng trước mặt tôi rồi ngồi xổm xuống. Thấy chưa? Tôi biết mà chồng vẫn yêu tôi. Thấy tôi đáng thương là chịu không nổi. Lúc anh ấy ngồi xuống. Tôi ngửi thấy mùi tuyết tùng hòa với rượu tequila. Đó là mùi pheromone anh đánh dấu tôi. Thu Ý anh tháo kính lau bằng cà vạt. Hành động này làm cho nốt ruồi lệ ở đuôi mắt anh đỏ lên. Đẹp đến mức khiến tôi không kìm được. Đưa tay muốn chạm vào một chút. Tôi nhân cơ hội chui vào lòng anh. Cắn vào ngực anh qua lớp sơ mi. Chồng ơi em có bệnh. Là bệnh tương tư. Anh ôm em một cái được không? Anh ôm em thì bệnh em sẽ khỏi. Vừa nói, đầu ngón tay tôi cố tình chạm vào sau gáy anh. Chồng ơi anh chán ghét em rồi sao? Vậy anh làm với em đi. Không phải anh từng nói. Ở nhà mình làm thế nào cũng được sao? Anh đột nhiên bóp cổ sau tôi, ấn tôi vào khóa cửa thông minh. Tia sáng xanh quét mống mắt làm mí mắt sưng tấy của tôi đau rát. Nhìn cho kỹ đây là nhà em sao? Muốn phát điên thì đừng chạy nhầm nhà. Giọng nữ máy móc nhẹ nhàng phán xét. Nhận dạng thất bại. Xâm nhập bất hợp pháp. Trong đầu tôi đầy dấu chấm hỏi. Chứ không phải đây là nhà tôi sao là nhà ai? Chẳng lẽ chồng tôi ngoại tình tìm người mới rồi? Không đúng mà. Trong nhà ngoài tôi với anh ấy thì hình như chẳng có ai khác. Nghĩ không ra. Nghĩ đến mức đau đầu. Dứt khoát ngất xỉu luôn. Ngất ngay trong lòng chồng tôi. Trước khi ngất, hình như tôi mơ hồ nghe thấy lời chồng tôi nói. Thu Ý em đừng hối hận. Là em tự chui đầu vào lưới đấy. Thẩm Mục nhìn người trước mặt ngất đi. Gọi điện gọi bác sĩ riêng đến. Bác sĩ kiểm tra xong nói Thẩm Ảnh Đế. Cô Thu Ý là do tai nạn xe nên não bị tổn thương. Dẫn đến mất trí nhớ và rối loạn ký ức. Không chữa được, hiện tại thì chưa. Phải đợi tự hồi phục. Hoặc bị tai nạn xe lần nữa. Đập đầu thêm phát nữa có khi sẽ khỏi. Nhưng đập lần nữa thì có thể không phải khỏi. Mà là chết luôn. Thẩm Mục bóp vỡ ly rượu vang trong tay. Ra hiệu tay đuổi bác sĩ đi. Rất bực. Chu Nguyên Bảo bên cạnh mặt mày như khổ qua kêu rên. Giờ phải làm sao đây? Giờ cả mạng đều nổ tung rồi. Còn có paparazzi chụp được ảnh Thu Ý vào nhà anh. Điện thoại tôi sắp bị nổ tung rồi. Toàn là hỏi tôi, anh với Thu Ý rốt cuộc có phải đang yêu nhau không? Hình tượng của anh là đóa hoa cao lãnh không nhiễm bụi trần. Giờ đột nhiên nổ tin hẹn hò. Người yêu lại là kẻ thù không đội trời chung Thu Ý. Tôi không dám tưởng tượng sẽ gây ảnh hưởng gì. Anh còn đang quay chương trình hẹn hò.
Giờ cả mạng đang mắng anh là cha nam. Mắng anh vì tiền mà không có giới hạn. Có người yêu rồi còn đi sâu hẹn hò. Thẩm Mục cắt ngang lời lải nhải của Chu Nguyên Bảo. Câm miệng, cho cậu nghỉ 1 tháng. Tháng này đừng đến chỗ tôi. Mấy chuyện trên mạng cũng khỏi lo. Dù gì trên mạng cũng đâu có mắng Thu Ý. Nhóc đó chắc sẽ không nổi khùng đâu. Khoan đã, Thu Ý thì sao rồi? Nhóc đó đang làm gì? Ánh mắt Thẩm Mục trầm xuống. Rút một tờ giấy. Lau đại mấy giọt rượu vang còn đọng lại. Do ly rượu bị bóp vỡ lúc nãy. Chu Nguyên Bảo ngừng kêu rên. Chăm chú nhìn Thẩm Mục. Cứ như thể vừa nghe được chuyện gì đó hoang đường lắm vậy. Cái quái gì? Mà lại cho anh ấy nghỉ phép 1 tháng. Không phải chứ. Anh Thẩm là người nổi tiếng trong giới giải trí vì làm việc liều mạng mà. Đến 30 Tết còn không nghỉ, giờ lại nghỉ rồi. Mà nghỉ một cái là nghỉ luôn 1 tháng. Anh ấy cũng muốn nghỉ phép lắm. Nhưng không phải kiểu nghỉ lúc sắp chết như thế này đâu. Không phải đâu anh Thẩm, có tiền cũng không thể phí phạm như vậy. Chương trình kia quay giữa chừng bỏ không quay nữa là vi phạm hợp đồng đấy. Phí vi phạm hợp đồng rất đắt đấy. Tôi có nhiều tiền tinh 1 tiếng. Điện thoại của Thẩm Mục vang lên. Là tin nhắn của người đã biến mất rất lâu gửi đến. Ánh mắt Thẩm Mục trầm xuống. Mí môi mở tin nhắn ra, em gái đó còn nhỏ. Nó bị tai nạn xe. Thời gian này sẽ ở nhà cậu. Cậu nhớ chăm sóc cô bé nhiều hơn. Cũng vừa hay hai người bồi dưỡng tình cảm. Đều là người lớn rồi. Ngàn vạn lần đừng đánh nhau. Thẩm Mục lập tức ném điện thoại đi. Đã biến mất 2 năm rồi. Mà tin tức trong nước vẫn nắm rõ như vậy. Vậy sao không biết cái cô gái ấy dám gọi tôi là chồng. Nửa đêm còn chui vào chăn anh. Chu Nguyên Bảo còn định nói gì đó. Nhưng bị anh của cậu ta đuổi ra khỏi nhà. Ngày thứ 3 tôi bị nhốt trong phòng khách. Cuối cùng cũng cậy được khóa cửa. Bộ đồ bệnh nhân bẩn thỉu trên người tôi. Không biết bị ai. Thay thành bộ đồ ngủ lụa trắng sạch sẽ. Bộ đồ ngủ này có mùi tuyết tùng lạnh lẽo nhẹ nhẹ. Chính là mùi hương của chồng tôi. Thấy chưa, chồng tôi chính là chiều tôi. Đến cả đồ ngủ cũng để tôi mặc. Chúng tôi không phân biệt nhau. Chúng tôi là một thể. Điện thoại của tôi đột nhiên phát tiếng chuông. Là âm báo đặc biệt tôi đặt cho Thẩm Mục. Người mà bạn quan tâm đặc biệt Thẩm Mục đang livestream. Thấy chưa, tôi còn đặt chế độ đặc biệt cho chồng tôi. Còn nói không phải chồng tôi sao? Tôi đi chân trần. Nghe thấy tiếng động từ phòng ngủ chính bên cạnh. Liền đẩy cửa bước vào. Chồng tôi chắc vẫn còn giận vì chuyện cái nhẫn. 3 ngày nay không cho tôi vào phòng ngủ chính. 3 ngày không thơm thơm tôi. Tôi phải tìm cách cho anh một cái bậc thang để bước xuống. Tôi phải đến thơm anh. Dỗ anh đừng giận nữa chồng ơi, đừng giận mà. Khoảnh khắc tôi đẩy cửa phòng làm việc. Livestream có mấy triệu người đang xem liền bùng nổ. Ảnh đế thẩm. Quả cầu pha lê trên kệ sách kia có phải của Thu Ý không vậy? Mẹ ơi, cái người đứng sau ảnh đế thẩm kia là Thu Ý hả? Thẩm Mục xoay người lại. Tôi đang ôm chiếc áo sơ mi anh thay ra tối qua. Nếp gấp ở tay áo. Băng gạc dính máu trượt khỏi tay áo lụa. Lộ ra vết bầm bị buộc bằng cà vạt của anh. Tôi có đôi mắt đào hoa trời sinh. Lúc này viền mắt đỏ hoe. Vươn tay mảnh mai kéo lấy tay Thẩm Mục. Chồng ơi, em đói lắm. Muốn ăn cơm mình nấu, mình cùng nấu được không? Bình luận nổ tung như pháo hoa. Thu Ý sao lại ở nhà ảnh đế thẩm? Họ không phải kẻ thù sao? Vừa rồi Thu Ý gọi ảnh đế thẩm là chồng à? Đúng rồi, tôi nghe thấy rõ ràng. Gọi là chồng thật mà. Bộ đồ ngủ Thu Ý mặc chẳng phải của ảnh đế thẩm sao? Vậy mấy tin trên hot search đều là thật rồi. Kẻ thù không đội trời chung thật ra là một cặp. Cái họ nói nấu cơm kia là ý tôi nghĩ đến sao? Ảnh đế thẩm ơi. Con anh đói rồi. Anh mau đi cho nó ăn no đi hi hi. Đúng vậy, nấu cơm, mau đi nấu cơm. Cơm chiên hay cơm gì nấu ở đây cũng được mà. Chúng tôi muốn xem chồng. Tôi áp sát lưng anh, ôm lấy cổ anh. Giọng ngọt ngào. Chồng ơi, em cần pheromone của anh. Bình luận đột nhiên bị đứng hình. Khoảnh khắc tôi liếm vành tai anh ấy. Thẩm Mục xoay người bóp lấy cổ họng tôi. Khung hình cuối cùng trước khi livestream bị ngắt. Là anh ấy ôm lấy tay tôi vừa hôn. Và đôi mắt đã lu mờ của tôi. Thẩm Mục coi netizen như cún, xoay vòng vòng. Có người yêu rồi còn tham gia show hẹn hò. Thẩm Mục cặn bã cút khỏi giới giải trí. Hashtag nổ tung rồi. Nổ lớn luôn. Các trang web lớn đều tê liệt. Nghe nói đám lập trình viên đang phải tăng ca suốt đêm. Miệng mắng Thẩm Mục và Thu Ý tung tin gì tối quá. Nhưng không chỉ có mỗi tin đó lên hot search, còn vô số cái khác cũng lên hot search. Thẩm Mục Thu Ý ngoài mặt là kẻ thù, thực chất người yêu nhau sau lưng. Thẩm Mục Thu Ý bật tủ công khai. Thẩm Mục Thu Ý đang yêu nhau vân vân, rất nhiều hashtag. Cả một hàng hot search, tất cả đều treo tên Thẩm Mục và Thu Ý.
Nhưng tôi chẳng biết gì cả. Ai bảo đầu óc tôi bị hỏng chứ? Lúc này tôi đang húp xì sụp tô mì trứng cà chua Thẩm Mục nấu cho. Đồ chồng nấu đúng là ngon. Chồng còn luôn ngồi đối diện nhìn tôi ăn. Nhan sắc của chồng tôi có thể nói là hoàn mỹ. Gương mặt như được điêu khắc, đường nét rõ ràng, đôi mày sắc như dao khắc, ánh mắt sâu thẳm sắc bén, như thể có thể nhìn thấu tất cả. Thế nhưng lúc này chân mày anh ấy lại hơi nhíu lại vì kìm nén điều gì đó. Dường như có chuyện gì khiến anh không vui. Anh mặc áo sơ mi màu đỏ sẫm, cổ áo hơi mở. Chỉ cần tôi hơi ngẩng cổ lên là có thể thấy cơ ngực rắn chắc ẩn hiện dưới lớp áo. Không chỉ vậy, cổ tay áo cũng được sắn cao một cách tùy ý, lộ ra một đoạn cánh tay dài rắn chắc. Đường nét cơ bắp rõ ràng tự nhiên, thể hiện sự rèn luyện thường ngày của anh. Tôi cứ thế ngẩn người nhìn anh, hoàn toàn bị vẻ đẹp của anh mê hoặc. Đến khi tôi chợt nghe, giọng anh mang theo chút tức giận. Tôi vẫn còn mơ hồ, như vẫn còn đắm chìm trong trải nghiệm vừa rồi. Thu Ý, em có biết mình đang làm gì không hả? Biết chứ, đang ăn mì trứng cà chua chồng nấu cho em. Đừng gọi tôi là chồng. Ánh mắt Thẩm Mục tối tăm khó hiểu, như có sóng ngầm đang cuộn trào. Anh siết chặt nắm tay, như thể muốn một bóp cổ tôi vậy. Thẩm Mục mím môi, có phần bực bội. Được rồi mà chồng đừng giận nữa. Đã nói là cái nhẫn em nuốt mất rồi. Mình đi mua cái khác nha. Tôi làm nũng, vừa nói vừa ngồi sát bên anh. Thấy anh không phản ứng, tôi gan lớn hơn, ngồi phịch lên đùi anh, hai tay ôm lấy cổ anh. Chồng ơi, toàn thân run lên, nói cũng không rõ lời. Cô nói chuyện thì nói đi. Đừng dựa sát tôi như vậy. Xuống đi, đừng ngồi lên người tôi. Chồng ngượng rồi, tai còn đỏ nữa. Tôi phải chủ động hơn. Tôi lập tức kéo phăng áo ngủ lụa trắng trên người, giang hai chân đổi tư thế ngồi, rồi nhanh chóng quấn chân quanh eo anh. Chồng đừng ngại mà. Chúng ta là vợ chồng rồi ngại gì nữa. Em ăn no rồi. Giờ đến lượt em nuôi anh nha hi hi. Vừa nói, tay tôi trượt vào trong áo của Thẩm Mục, chạm vào cơ bụng rắn chắc của anh. Cảm giác thật tuyệt. Bóp một cái, lại bóp một cái. Thu Ý, cô tưởng tôi là rùa thần nhịn mãi được chắc. Xuống, giọng Thẩm Mục hơi khàn, có chút gấp gáp. Cả mặt đỏ bừng. Anh rất muốn đẩy Thu Ý ra, nhưng vừa cúi đầu, liền thấy xương quai xanh trắng như tuyết của cô. Trắng đến mức đáng ghét. Có bản lĩnh thì lúc đầu óc tỉnh táo cũng như thế. Khi quản lý Trương Thiết xông vào biệt thự, tôi cả người đều bám trên người Thẩm Mục. Anh ta lập tức lao tới, gỡ tôi khỏi người Thẩm Mục. Tổ tông ơi, đội của Thẩm Mục sắp kiện cậu tội quấy rối tình dục rồi. Bây giờ cô phải. Anh là ai? Giờ đến bọn lừa đảo cũng dám xông vào nhà người khác rồi à? Tôi không chút do dự, chụp lấy bình hoa thủy tinh bên cạnh đập thẳng vào đầu anh ta. Sau đó gọn gàng gọi cảnh sát. Alo, chú công an ạ. Ở đây có một tên lừa đảo. Không phải, anh à, đau chết tôi rồi. Trương Thiết ôm đầu hét. Chắc phát hiện hét với tôi vô ích. Chuyển sang hét với chồng tôi. Ảnh Đế Thẩm, bác sĩ riêng của anh không phải đỉnh cấp sao? Còn chưa chữa khỏi đầu óc cho vào nhà à? Đồ trời đánh, tôi sắp phát điên rồi. Trương Thiết như sắp tan nát. Điện thoại còn reo mãi không ngừng. Nào là tiết kiệm, nào là bồi thường. Còn mấy cái kiện cáo lằng nhằng. Nhưng đầu óc nhà tôi hỏng rồi thì sao? Công việc này đúng là không phải cho người làm. Không chữa được thì đưa người đi đi. Không thì tiếp theo đến tôi báo cảnh sát đấy. Vừa nghe chồng tôi không cần tôi nữa, tôi lập tức òa khóc. Ôm chặt chồng, vùi mặt vào vai anh. Khóc đến mức thở không ra hơi như sắp chết. Hu hu chồng ơi đừng nghe lời tên lừa đảo này. Chồng ơi đừng bỏ em. Em rất ngoan rất nghe lời. Chồng mà bỏ em sẽ chết luôn. Có lẽ vì sợ tôi thật sự khóc chết. Cuối cùng chồng tôi vẫn không đuổi tôi đi. Tôi biết mà, trong lòng chồng vẫn có em. Nhưng anh vẫn không cho tôi vào phòng ngủ chính. Tôi nhìn vào gương. Chiều cao tầm 1m82. Dáng người chuẩn căng đét mịn màng như hoa hậu hi hi. Chân dài thẳng tắp, eo nhỏ, làn da trắng như tuyết, mịn như tơ, tựa như ngọc. Còn về gương mặt thì khỏi phải bàn. Gương mặt này không những đốn tim nam giới, nữ giới còn mê tôi nữa mà lị. Vậy mà sao chồng tôi không chịu đụng vào tôi? Chẳng lẽ là do tôi nhanh chóng lấy điện thoại, mua liền mấy bộ đồ gợi cảm. Nào là dây ngọc trai, đồng phục quản gia nữ, cô y tá bé bỏng, cô thư ký kiêu kỳ các kiểu. Váy hồng, tất đen nhỏ, đen đến độ khiến người ta phát cuồng. Đến nửa đêm, sau khi Thẩm Mục ngủ, tôi mặc dây ngọc trai kêu leng keng, chui vào chăn của anh. Hầu như ngay khi tôi vừa chui vào chăn, Thẩm Mục liền tỉnh dậy.
Thu Ý cút ra ngoài. Giọng anh rất lạnh, như đang giận dữ. Nhưng tôi không quan tâm. Tôi ôm chặt lấy anh, chui vào lòng anh. Không đâu chồng ơi, em tắm thơm thơm rồi. Tắm sạch sẽ rồi. Anh thơm em nha được không? Thu Ý em sẽ hối hận đấy. Không hối hận. Chồng muốn làm gì em cũng được. Vừa nói, tay tôi cũng bắt đầu hành động. Ngón tay từ cơ ngực anh lần xuống dưới. Nhưng tay tôi nhanh chóng bị anh nắm chặt. Anh lật người đè tôi xuống. Goa chồng giỏi quá. Đúng rồi, chính là như vậy. Đè nát em luôn đi. Thẩm Mục cả người cứng đờ, suýt chút nữa trượt khỏi người tôi. Tôi nhanh chóng đưa tay ra, ôm lấy eo chó của anh, đồng thời lập tức phát tán pheromone. Tiếp theo là tiếng tôi thở gấp lớn. Chồng ơi em đã uống thuốc rồi. Rất nhiều, mấy gói liền. Cứu em đi. Thẩm Mục rít lên một tiếng. Đáng chết, tôi bật dậy. Cắn lấy yết hầu đang chuyển động của anh. Cơ thể anh mát lạnh thật dễ chịu. Thật là thoải mái quá đi. Sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi như ý nguyện nhìn thấy đầy vết tích trên người. Tuyệt quá, xem ra chồng tôi vẫn rất lợi hại. Tôi cũng rất lợi hại, cố lên, chồng của mình thì có gì phải ngại. Tiếp theo tôi sẽ chui vào chăn anh ấy mỗi ngày. Tôi lại lấy điện thoại ra, mua thêm thật nhiều quần áo, còn mua rất nhiều thuốc. Tôi không tin, tôi làm bản thân phát bệnh rồi. Chồng tôi lại không cứu tôi. Thế nhưng vào một đêm sau 1 tháng tôi chui vào chăn Thẩm Mục. Vì chúng tôi trên giường ồn ào quá. Đầu tôi đập mạnh vào đầu giường gỗ. Bộp một tiếng, đập đến hoa mắt chóng mặt rồi ngất xỉu. Tỉnh lại trong bệnh viện, tôi nhớ lại hết. Cả vụ tai nạn xe, cả chuyện mất trí rồi bám lấy Thẩm Mục gọi là chồng. Còn cả những chuyện trên giường. Trời ơi, ai đó đánh tôi một phát đi. Tôi lập tức gọi điện cho quản lý mà tôi từng chặn số. Bảo anh ấy mau tới đón tôi. Trương Thiết mắt thâm như gấu trúc đến đón tôi. Nhưng phía sau anh ta còn có Thẩm Mục. Thẩm Mục mặt đầy thâm trầm bước đến gần tôi. Vợ à, em tính không cần anh nữa. Muốn chạy à? Ha ha ha, tôi lập tức lùi về sau. Lưng đập vào đầu giường sắt đau quá. Cái đó, nếu tôi nói trước kia đều là hiểu lầm. Anh Thẩm Mục chắc anh hiểu được mà nhỉ. Anh rộng lượng, chắc chắn sẽ không chấp nhặt với một đứa có đầu óc không bình thường như tôi đúng không? Thẩm Mục đột nhiên bật cười. Không đâu. Vợ bé nhỏ của anh. Không phải đâu anh ơi, em sai rồi. Em thật sự đầu óc hỏng mất rồi em. Không gọi là chồng cũng không gọi chồng nữa. Giờ bắt đầu gọi là anh luôn rồi. Chết rồi làm sao đây? Làm sao mà lại ngủ với anh ta chứ? Chết rồi. Phải làm sao đây? Tôi lập tức chụp lấy con dao gọt hoa quả bên cạnh, kề vào cổ mình. Đứng yên, anh bước thêm bước nữa là tôi tự đâm chết mình đấy. Tôi hét to. Nghe có vẻ khí thế lắm. Nhưng thật ra tay tôi cầm dao đang run lẩy bẩy. Tôi đâu có muốn tự đâm chết thật đâu. Khóe môi Thẩm Mục khẽ nhếch. Giọng vô cùng dịu dàng. Anh đi đây. Chỉ 2 chữ đơn giản. Thẩm Mục xoay người rời khỏi phòng bệnh. Xác định bóng anh biến mất, tôi lập tức ném dao đi. Trương Thiết lập tức lao đến bên tôi, khóc rưng rức. Đại ca ơi, cuối cùng đầu óc anh cũng tỉnh lại rồi. Anh không biết thời gian qua tôi sống thế nào đâu. Tôi vung vẩy cổ tay. Thôi đủ rồi. Anh đàn ông cao 1m8 khóc cái gì? Lần trước tôi đập đầu. Cái đó, tôi xin lỗi, cho anh 1 triệu. Anh đi mua đồ ăn ngon đi. Nghe xong Trương Thiết, cả người như bị hút hết sinh khí. Chân mềm nhũn. Đại ca đừng nói đến 1 triệu nữa. Giờ anh đến 10.000 cũng không lấy ra nổi. Những việc anh làm sau khi mất trí nhớ đã tiêu sạch tiền rồi. Tất cả nhãn hàng, người hâm mộ các thứ nói chung là đắc tội hết toàn mạng. Giờ anh là một nghệ sĩ tệ hại bị công ty ghi lỗ 1 tỷ. Tôi nghĩ đến chuyện mất trí cứ bám lấy Thẩm Mục gọi là chồng. Cứ chui vào chăn anh ấy. Chết cho rồi. Quản lý, giờ phải làm sao đây? Cô giờ là nghệ sĩ bị tẩy chay. Không ai dám hợp tác. Nếu thường xuyên bị rớt ốc vít thế này, thì kiếp này cô cũng chẳng kiếm nổi 1 tỷ đâu. Hay là dùng gương mặt này đi quyến rũ ảnh đế Thẩm Mục lại, bảo anh ấy trả giúp. Ha ha ha, tôi cũng muốn khóc luôn. Tôi nghĩ đủ mọi cách. Những việc trước kia không muốn nhận cũng nhận hết. Nhưng chẳng ai dám thuê tôi. Cũng dễ hiểu. Đến tôi còn nghĩ không lẽ Thẩm Mục hạ cổ tôi. Không thì sao, đầu óc hỏng rồi. Chỉ gọi mỗi mình anh ta là chồng. Cả thế giới chẳng lẽ chỉ có một người đàn ông là anh ta sao? Làm mấy chuyện không biết xấu hổ đó. Còn khiến công ty phải đền 1 tỷ. Trương Thiết là người tốt. Đem hết tiền để dành cưới vợ mấy năm nay ra. Không bắt tôi trả. Nhưng vẫn không đủ. Còn xa mới đủ. Tôi lấy ra.
Mấy tấm danh thiếp từng bị tôi ném vào thùng rác. Không cố gắng được nữa rồi. Tôi muốn đi đường tắt. Trương Thiết nhìn mấy tấm danh thiếp trong tay tôi, lầm bầm. Cô thật sự định đi ăn tối với mấy đàn ông giàu có kia sao? Mục đích của họ không đơn giản đâu. Tôi chụp lấy chai nước khoáng trên bàn. Uống một hơi hơn nửa chai. Vậy thì sao? Chúng ta chết đói à? Trương Thiết lắp bắp, nếu thật sự đến nước này rồi. Hay là đi cầu xin ảnh đế thẩm? Anh ta tiền nhiều lắm. Hơn nữa anh với anh ta đã như vậy rồi. Chắc cũng không ngại đâu nhỉ. Cuối cùng tôi vẫn không vượt qua được ranh giới đó. Không tìm mấy đàn ông giàu có. Càng không tìm Thẩm Mục. Tôi nhận công việc hát bar. Ông chủ bar ném cho tôi cái mặt nạ, đeo lên đi. Cái mặt này không thể lộ ra được. Không thì bar của tôi cũng xong đời. Nói chứ Thu Ý à? Giờ cô ai cũng cho đụng đúng không? Nếu sau mỗi lần hát mà chịu đến phòng tôi sẽ cho thêm tiền. Lời ông chủ bar vừa nói xong. Người xung quanh phá lên cười. Bọn họ đổ rượu lên người tôi. Miệng mắng những lời thô tục khó nghe nhất. Tôi cũng không biết. Tại sao tôi lại thành kẻ? Ai cũng có thể dẫm lên một cái. Tôi giống như con chuột chạy qua đường ai cũng hò hét đuổi đánh. Trước đây mỗi lần tôi xuất hiện là tiếng hét của fan. Hét lên rằng yêu tôi. Giờ mỗi lần tôi xuất hiện vẫn là tiếng hét của đám đông. Nhưng là hét tôi đi chết đi. Tôi biết showbiz là như vậy. Sai một bước là rơi vào vực sâu cả đời. Nhưng tôi không ngờ. Thẩm Mục cũng là người đá tôi xuống vực. Tôi nhìn thấy những gì trên mạng nói. Nói tôi thành ra thế này. Là do Thẩm Mục thuê người giở trò. Nói thật ra tôi không phải gánh cái món nợ 10 tỷ đó. Tất cả là Thẩm Mục sắp đặt. Anh ta muốn trả thù. Muốn tôi sống không bằng chết. Sống trong đau khổ dãy dụa. Lại hận tôi đến thế. Vậy lúc trước sao không đẩy tôi ra? Tôi là người bị xe đâm hỏng đầu. Đầu anh ta có bị đâm đâu. Anh ta cao hơn tôi. Sức cũng mạnh hơn tôi. Nói thật thì tôi làm sao mạnh bằng anh ta được. Tôi thấy hôm đó trên giường anh ta rõ ràng cũng tình nguyện. Cũng vui vẻ. Giờ mặc quần xong thì lật mặt. Quả nhiên là đồ khốn. Tôi muốn lao đến trước mặt Thẩm Mục đánh cho một trận. Tôi vốn định quay người bỏ đi. Thì lại nhận được tin Trương Thiết bị tai nạn. Phải nhập viện. Phải ăn uống bồi bổ. Vì vậy tôi nén nỗi buồn nôn, đi hát ở quán bar suốt một đêm. Nhưng hôm sau đến thăm Trương Thiết ở bệnh viện. Anh ta vui quên luôn cả chân gãy. Tung tăng đưa tôi một kịch bản. Tôi là ca sĩ mà cũng nhận được kịch bản diễn xuất. Sen da xinh đẹp, body ngon thật sự có ích. Nhưng khi tôi mở kịch bản ra xem, chỉ muốn đốt luôn nó. Trương Thiết lập tức ôm tay tôi đang bật lửa. Cô à, cát xê phim này là 10 tỷ đó. Cô mà đốt là đốt luôn 10 tỷ đó. Tay tôi khựng lại. 10 tỷ, đạo diễn nào đầu óc có vấn đề. Lại trả thù lao cao thế cho người như tôi. Tiền nhiều không có chỗ tiêu à. Đừng nói là bây giờ. Ngay cả khi tôi còn là đỉnh lưu. Cũng chưa từng có mức giá đó. Nhưng mà, 10 tỷ. Nhưng đây lại là kịch bản nam nữ chính. Giờ nhiều diễn viên dấn thân rồi có sao đâu. Chỉ là công việc thôi mà. Hơn nữa, giờ tình hình của ta mà có đạo diễn để ý. Cũng gọi là tổ tiên phù hộ rồi. 10 tỷ, đừng nói là dấn thân. Thật sự có ai để mắt tới cô đâu. Mình cũng nhắm mắt làm liều đúng không? Mình phải sống cái đã. Ừ, nói thế cũng đúng. Tôi ký luôn kịch bản đó. Nhưng tới ngày đọc kịch bản, tôi thấy Thẩm Mục. Còn thấy trong kịch bản thêm cả 100 cảnh giường chiếu. Đạo diễn nói người đóng cặp với tôi là Thẩm Mục. Không phải chứ. Thẩm Mục đâu có phá sản. Anh ta dấn thân làm gì? Nếu là diễn cặp với tôi, thì 100 cảnh giường chiếu đó chẳng phải là với anh ta sao? Không đúng, kịch bản tôi đọc lúc trước. Rõ ràng không có cảnh nào như vậy mà. Trương Thiết cũng nói là phim thuần khiết cơ mà. Tôi hỏi đạo diễn chuyện gì vậy? Đạo diễn nói là nhà đầu tư thấy phiên bản kịch bản này hay hơn. Chiếu lên chắc chắn bùng nổ hơn. Còn nói tôi là người bị phong sát. Đừng có đòi hỏi nhiều như thế. Được rồi, tình hình hiện giờ của cậu. Có một kịch bản kiếm được 10 tỷ. Là ông trời rủ lòng thương rồi. Biết điều một chút đi, nếu không phải nhà đầu tư đích danh muốn cô diễn. Cô tưởng còn cơ hội chắc. Dù sao cũng là nam nữ. Cô với Thẩm Mục cứ làm quen trước đi. Bồi dưỡng tình cảm. Chúng tôi đi trước đây. Vừa dứt lời. Cả phòng họp tầng cao khách sạn. Chỉ còn tôi với Thẩm Mục. Tôi lén lút nép sát tường định chuồn. Nhưng Thẩm Mục sải bước đóng cửa lại. Cao 1m9. Như một bức tường chắn ngay lối ra. Chuyện trước kia em đã giải thích rồi mà. Lúc đó đầu óc em bị hỏng. Anh coi như là trò đùa không được sao. Anh rộng lượng tha cho em đi mà. Người thông minh không thiệt trước mắt. Tôi cười gượng, xuống nước. Nhưng Thẩm Mục lại lạnh mặt. Một tay túm lấy tay tôi.
giơ lên quá đầu tôi. Tôi còn chưa từng yêu đương. Cô thì sao? Vừa lên đã ngủ với tôi, không những chỉ một lần, không chỉ một ngày. Giờ lại bảo là trò đùa. Cô đùa tôi đấy à? Không, không phải đâu đại ca. Anh là người tiền bối đáng kính. Chúng ta là anh em. Chúng ta như vậy là không được đâu. Nghe lời đi, anh trai thì sao chứ? Cũng đâu phải ruột thịt. Tôi đã nói với mẹ cô rồi. Bà ấy không có ý kiến. Giờ đang trên đường tới đây. Bà đến là ngày chúng ta kết hôn. Mẹ tôi hả? Mẹ tôi khi nào lại tư tưởng cởi mở vậy chứ? Còn kết hôn gì chứ? Kết hôn kiểu gì? Tôi vừa mở miệng định nói gì đó, thì bị nụ hôn cuồng nhiệt của Thẩm Mục bịt kín. Anh hôn tới tấp. Hôn đến mức tôi không thở nổi. Chân mềm nhũn, đầu óc mơ màng. Còn hơi đáp lại theo bản năng. Anh ấy thành thạo. Còn rảnh nhắc tôi nhớ thở. Khi Trương Thiết xông vào, thấy cảnh tôi rất không có tiền đồ nằm rũ rượi trong lòng Thẩm Mục. Tôi vẫy tay gọi Trương Thiết lại. Tôi nghĩ với sự ăn ý giữa tôi và Trương Thiết, anh ấy nhất định sẽ nhận ra tôi bị ép buộc. Anh ấy chắc chắn sẽ đến cứu tôi. Nhưng Trương Thiết lại bị Chu Nguyên Bảo bịt mắt kéo ra ngoài. Lúc Chu Nguyên Bảo đóng cửa, còn lớn tiếng nói, anh à, cứ tiếp tục đi. Bọn em mù rồi, chẳng thấy gì cả. Trên đời không có bức tường nào không lọt gió. Ảnh tôi và Thẩm Mục hôn nhau tại phim trường khi chưa nhập vai. Lại lên hot search. Đồng thời lên hot search còn có tin tôi và Thẩm Mục là anh em ruột cùng cha mẹ. Chuyện loạn luân anh em. Trong chốc lát, dù là ảnh đế ngôi sao hàng đầu showbiz, cũng bị chửi bới và bôi nhọ khắp nơi. Nói anh tam quan lệch lạc, hành vi không đứng đắn, không xứng làm thần tượng. Bảo anh cút khỏi giới giải trí, nếu không sẽ làm hư trẻ nhỏ. Tất cả hợp đồng quảng cáo của Thẩm Mục bị hủy trong một đêm. Tất cả phim anh tham gia bị gỡ khỏi hệ thống nhanh chóng. Nghe nói thiệt hại rất lớn. Ngay cả nhà và xe cũng bán đi. Vẫn không đủ trả nợ. Nợ rất nhiều tiền. Nhiều hơn cả khoản nợ 10 tỷ của tôi. Còn nghiêm trọng hơn việc tôi từng bị phong sát trước kia. Thậm chí còn lộ ra cả thư tình viết tay hồi cấp 3 của Thẩm Mục. Trương Thiết hỏi tôi có muốn giúp anh không? Giúp thế nào? Hai người nghệ sĩ thất sủng ngồi ôm nhau khóc à? Vả lại, trong tình huống thế này chẳng phải tôi nên vui sao? Thằng khốn Thẩm Mục cuối cùng cũng vấp ngã rồi. Tôi nên vui mới đúng. Trương Thiết trông như có lời muốn nói. Tôi ném con gấu bông trong tay vào người anh. Có gì thì nói mau. Trương Thiết nói, tôi nghe Chu Nguyên Bảo kể. Ảnh đế Thẩm bị cú sốc rất lớn. Giờ ngày nào cũng say rượu. Say rồi là khóc cả đêm. Một người như anh ta mà thảm thế. Cô chủ, trước kia đầu óc hỏng, mất trí, dù sao cũng từng có tình cảm vợ chồng với anh ta. Cô thật sự không giúp gì sao? Tôi bản thân còn đang chìm nghỉm trong nước chưa ngoi lên được. Giúp thế nào? Ngồi khóc cùng à? Huống chi cậu quên rồi sao? Khoản nợ 10 tỷ của tôi cũng có bàn tay Thẩm Mục nhúng vào đấy. Tôi không nhân cơ hội đá thêm một cú. Đã là nhân nhượng lớn nhất rồi. Nhưng thật ra sau khi Trương Thiết rời đi, tôi lặng lẽ gọi một cú điện thoại, nhờ người bên kia giúp đỡ. Dù sao người đó nhiều tiền như vậy, tùy tiện lấy ra một ít, cũng đủ giúp Thẩm Mục qua cơn hoạn nạn. Trước đây tôi khốn đến mức không có gì ăn, cũng chưa từng gọi người đó. Tôi thật sự không muốn dính dáng gì đến người đó. Nhưng lần này nếu Thẩm Mục thật sự gục ngã, thì sẽ chẳng còn ai làm đối thủ với tôi nữa. Đúng, chính là vậy. Tuyệt đối không phải vì tôi lo cho Thẩm Mục. Tôi nhặt được Thẩm Mục trước cửa nhà tôi. Anh ta nói bây giờ chẳng còn gì nữa. Cả người như một con chó nhỏ. Một mình thật đáng thương. Tôi nghĩ lại. Vì ba anh ta từng đối xử tốt với mẹ tôi. Vì căn nhà này là do ba anh ta mua. Nên tôi cho anh ta một chỗ ở tạm. Đúng vậy, không phải vì Thẩm Mục. Mà là vì ba anh ta tôi mới thu nhận anh ta. Tôi khó khăn lắm mới miễn cưỡng thu nhận anh đấy nhé. Chú gọi điện cho tôi rồi. Còn 3 ngày nữa là có thể về nước. Lúc đó bảo mẹ tôi và chú cùng làm rõ. Chuyện chúng tôi là anh em. Vậy là ổn thôi. Còn về mấy bức thư tình kia, anh đã thấy chúng chưa? Thẩm Mục đột nhiên ngắt lời tôi. Tôi mở điện thoại, nhấn vào mấy dòng hot search đó. Thấy rồi. Nói là từ thời cấp 3 anh đã viết thư tình cho đủ các nữ sinh. Đồ khốn nạn. Hóa ra anh đa tình từ thời cấp 3. Tôi còn tưởng anh chưa từng yêu ai. Lần đầu là bị tôi cướp mất chứ. Hóa ra tên đàn ông khốn nạn này không biết đã mấy lần rồi. Nghĩ đến mà tôi nóng hết người, tức muốn đánh người. Phục eo tôi. Thẩm Mục từ sau lưng ôm chặt lấy tôi. Cả người dán sát vào lưng tôi. Đôi tay dài của anh chạm vào điện thoại tôi. Mở mấy bài hot search ra. Một loạt thư tình hiện ra trước mắt tôi. Giả bộ ngầu là dấu hiệu bị đánh.
Thật long thua cả chó. Ngậm tăm nhặt rìa lưỡi. Cậu không xứng nói chuyện với chị đây. Cút đi, tôi bị bệnh, không phải à? Những cái tên này sao mà quen thế? Không phải là mấy cái tên tôi từng dùng làm ID mạng hồi cấp 3 sao? Tôi sững sờ quay lại nhìn Thẩm Mục. Thư tình hồi cấp 3 của anh đều viết cho tôi. Thẩm Mục đầy ấm ức, nhưng em không nhận. Còn ném vào thùng rác. Không biết ai nhặt được rồi đăng lên mạng. Khoan đã, để tôi nghĩ kỹ lại. Thời cấp 3 Thẩm Mục viết rất nhiều thư tình cho tôi. Nhưng lúc đó tôi đâu có quen anh ta. Tôi hồi đó rất thích chơi game. Nhưng gà lắm. Nên lập đủ tài khoản phụ. Lên mạng tạo ACC giả của con gái tìm cao thủ kéo RANK. Vậy ra Thẩm Mục chính là bạn trai mạng hồi cấp 3 của tôi. Nhớ ra rồi chứ. Vợ à, em từng nói rất sớm là muốn làm vợ anh mà. Giọng Thẩm Mục trầm khàn. Môi anh áp sát tai tôi. Tai tôi ngứa ngứa. Tôi khẽ động đậy. Thì bị Thẩm Mục giữ chặt. Em. Làm sao biết người yêu mạng của em là anh? Hừ, có cô gái nào lại lấy mấy cái tên ngầu lòe đó chứ? Còn nữa, trí nhớ anh rất tốt. Muốn tìm một người yêu mạng chạy trốn. Với anh không khó. Thẩm Mục vừa nói vừa tiến lại gần tôi. Gần đến mức tôi chỉ có thể giơ tay. Chắn giữa hai chúng tôi. Vậy anh lúc trước nhằm vào tôi như thế. Tôi chỉ là một ca sĩ. Cản trở gì chuyện diễn xuất của anh đâu. Lần nào cũng dành tài nguyên với tôi. Lần nào cũng cố tình bắt nạt tôi. Tôi thật sự không hiểu nổi. Rõ ràng trước kia chúng ta là kiểu kẻ thù sống còn. Hễ tôi có hoạt động gì, anh nhất định sẽ có mặt. Tôi mà có tiệc với kim chủ nào, anh càng chắc chắn có mặt. Khiến những kim chủ đó không còn rủ tôi đi ăn nữa. Tôi làm vậy là vì muốn thu hút sự chú ý của em. Tôi thích em. Từ rất lâu rồi. Đây là tỏ tình rồi sao? Tôi nên nói gì đó sao? Không phải tỏ tình thì tỏ tình đi. Kéo quần tôi làm gì, anh làm kỳ vậy. Tôi không ngờ thể lực của Thẩm Mục tốt như vậy. Tâm trạng cũng tốt như vậy. Cả một đêm không ngừng nghỉ. Toàn thân tôi đau nhức. Đến cả ngón chân cũng không còn sức. Không phải sắp phá sản rồi sao? Còn tâm trạng làm chuyện đó à? Chẳng phải nên nhanh đi kiếm dự án làm ăn sao? Mệt chết tôi rồi. Rầm một tiếng. Cửa phòng bị nước đẩy bật ra. Giờ fan hâm mộ, gan lớn vậy sao? Còn dám xông vào tận nhà. Tôi muốn lay người bên cạnh dậy để anh ấy trốn nhanh. Nhưng sờ vào chỉ thấy khoảng trống. Thẩm Mục đi rồi. Tôi đành bất lực mở mắt ra. Lật chăn nhìn thử. Quả nhiên không có ai. Ha ha, con yêu à, lâu rồi không gặp. Bất ngờ không? Chăn trên tay rơi xuống. Ngẩng đầu nhìn thấy là mẹ tôi, bà Khâu Tiếu Tiếu. Bà ta mặc toàn vàng bạc, sáng choang. Cười tươi như hoa. Cả người như toát ra niềm vui sướng. Xem ra 2 năm trăng mật vòng quanh thế giới. Bà Khâu Tiếu Tiếu chơi rất vui. Vui đến mức sắp quên mất. Bà ấy còn có một đứa con trai trong nước. Tôi cảm nhận được ánh mắt mẹ tôi. Đang nhìn chằm chằm những dấu vết trên cổ tôi. Tôi âm thầm kéo chăn quấn kín người lại. Tôi nghe thấy tiếng giày cao gót lộc cộc của mẹ tôi. Dừng lại ngay bên giường tôi. Xí con gái à? Con sao lại thành ra thế này rồi? Dù gì cũng là một idol hát nhảy. Sao lại không địch nổi một người đóng phim vậy? Tôi nhìn mẹ tôi đầy oán trách. Anh ta cao 1m9. Toàn đóng phim hình sự đánh đấm. Hoặc cổ trang tiên hiệp cầm kiếm bay tới bay lui. Tôi cao 1m82. Nói đến đây là tôi lại tức. Tối qua rõ ràng là tôi chủ động. Vậy mà Thẩm Mục chỉ cần lật người là đè được tôi xuống rồi. Tôi thấy mẹ tôi không khách khí gì ngồi xuống cạnh giường. Tôi hơi hoảng. Lúc này dưới chân tôi chẳng mặc gì cả. Mẹ tôi lại rất hay lật chân gọi tôi dậy. May mà lần này bà không lật chân tôi lên. Con à, chuyện con với Thẩm Mục, mẹ với chú con đã xử lý xong rồi. Con xem đây là gì, giấy ly hôn. Tôi nhìn khuôn mặt mẹ tôi như trúng giải độc đắc. Lại nhìn tờ giấy ly hôn trên tay bà. Một lúc không hiểu gì cả. Chỉ đành cầm lấy mở ra xem. Ghi tên bà và cha trên giấy ly hôn. Mẹ ly hôn với chú rồi. Tôi còn chưa kịp hỏi tại sao thì đã nghĩ ra điều gì đó. Mẹ tôi ly hôn với chú. Vậy Thẩm Mục không còn là anh trai tôi nữa. Chẳng phải như thế thì tôi với Thẩm Mục vốn không có quan hệ huyết thống, cũng không chung hộ khẩu. Dù thật sự ở bên nhau cũng chẳng sao cả. Yên tâm đi, chú con yêu mẹ đến chết. Bọn mẹ già rồi, chuyện gì cũng không sao. Nhưng con với Thẩm Mục thì không giống. Không hiểu sao tôi thấy muốn khóc. Giọng tôi khản đặc. Mẹ, con ở bên một người đàn ông. Mẹ thật sự không giận sao? Trước kia mẹ cứ ép con lấy vợ, ép con sinh cháu cho mẹ cơ mà. Đủ rồi. Cái giọng hò hét suốt đêm của con nghỉ đi.
Mẹ ra ngoài đây. Không thì lại bị người ngoài kia trách. Mẹ tôi phất tay với tôi. Phong thái vô cùng thoải mái rời khỏi phòng. Vừa ra khỏi phòng, bà đã thấy Thẩm Mục bưng khay đồ ăn. Anh thu lại nụ cười ban nãy. Khuôn mặt nghiêm túc. Thẩm Mục, bao năm nay cuối cùng anh cũng được như ý nguyện. Thằng con ngốc của tôi. Rốt cuộc cũng bị anh kéo lên giường. Thẩm Mục lễ phép gật đầu. Còn phải cảm ơn dì đã thành toàn. Nếu ba cháu có điều gì không phải, dì cứ tìm cháu. Cháu sẽ giúp dì. Bà bật cười khúc khích. Lùi vài bước nhường đường cho Thẩm Mục vào phòng. Bà nhìn theo bóng anh bước qua cánh cửa mở. Chợt rơi vào trầm tư. Thằng Thẩm Mục này không phải dạng người đơn giản. Vì thằng ngốc nhà bà, đúng là thủ đoạn nào cũng dùng. Ngay cả ông bố mình cũng đem tặng đi. Nghĩ tới đó, bà ngẩng đầu nhìn thấy ba đang bận rộn trong bếp. Một người đàn ông dù tuổi không nhỏ nhưng thân hình vẫn cực phẩm. Tài khoản ngân hàng thì đầy tiền. Là quà Thẩm Mục tặng cho bà. Ông ấy nói đó là để đổi lấy con trai mình. Đàn ông đổi đàn ông, không lỗ. Cứ yêu đương đi. Yêu thoải mái vào, ngoan. Uống chút sữa đi. Tối qua mệt rồi. Cậu còn nói chuyện được không đấy? Cái giọng này nghe tôi rất. Tôi còn chưa nói xong, thì cổ đã bị bàn tay lớn của Thẩm Mục ôm lấy. Môi mỏng của anh ấy áp vào vành tai tôi. Nhẹ nhàng nói, rất gì cơ, rất muốn. Ngoan ngoãn uống sữa đi, chúng ta có thể làm tiếp. Mặt tôi lập tức đỏ bừng. Thẩm Mục, anh nói cái gì vậy hả? Anh nói đàng hoàng cho tôi. Tôi kích động quá. Nói hơi to. Cơ thể cũng động đậy hơi mạnh. Không cẩn thận kéo đến chỗ nào đó. Đau đến mức tôi hít một hơi lạnh. Thẩm Mục lập tức phản ứng. Tay đã chui vào trong chăn. Ngoan. Đừng động, để anh xem xem. Xem cái gì mà xem, lão tử yếu rồi. Đừng ngại. Chúng ta là vợ chồng rồi, có gì mà chưa từng thấy. Tôi tưởng mình với Thẩm Mục đã cùng nhau rớt đài rồi. Bộ phim chính kia chắc cũng không cần chúng tôi quay nữa. Ai ngờ đạo diễn nói không sao. Ông ấy không sợ nghệ sĩ bị phong sát. Tôi lén thở phào một hơi. Vẫn còn có thể kiếm được 10 tỷ này. Không thì tôi phải dắt Trương Thiết với cả Thẩm Mục đi ăn xin mất. Trương Thiết da dày thịt thô, còn ăn được cơm xin. Thẩm Mục thì không dễ nuôi như thế đâu. Không ngờ là bộ phim của chúng tôi vừa chiếu liền bùng nổ. Nóng đến mức vượt qua bất kỳ bộ nào trước đó. Thẩm Mục quay lại với danh hiệu ảnh đế. Lượng fan của anh tăng lên khủng khiếp. Tôi cũng trở lại vị trí đỉnh lưu. Fan của tôi cũng tăng mạnh. Thẩm Mục bắt đầu rất bận. Bận đến 10 ngày nửa tháng không về nhà. Tôi nghĩ anh đã quên tôi rồi. Trương Thiết cũng rất bận. Bận đến 10 ngày nửa tháng chẳng thấy bóng. Lúc tôi đang nghĩ, hay là mình cũng biến mất 10 ngày nửa tháng, thì Thẩm Mục quay về rồi. Vừa về là cởi áo. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.